Một quân đội đánh đâu thắng đó, được coi là không đối thủ mà 2 lần bị thảm hại bởi nước Đại Việt nhỏ bé ở kề bên đã khiến cho Hốt Tất Liệt hết sức cay cú. Ngay sau khi thất bại lần thứ 2 trong kế hoạch chinh phạt Đại Việt, một kế hoạch Nam Chinh mới gần như ngay lập tức được nhà Nguyên đưa ra trong 1 tháng sau đó. Để tập trung cho cuộc chiến lần này, Nguyên Triều quyết định bãi bỏ kế hoạch xâm lược Nhật Bản đang được gấp rút chuẩn bị. Hốt Tất Liệt tiếp tục giao cho Thoát Hoan là người nắm quyền chỉ huy cuộc chiến, người được xem là hiểu rõ tình hình chiến trường Đại Việt nhất thời điểm hiện tại. A Lý Hải Nha giữ nguyên chức tả thừa của An Nam Hành Trung Thư tỉnh, đóng vai trò tham mưu chính cho Thoát Hoan. Áo Lỗ Xích làm bình chương chính sự đô nguyên soái, Ô Mã Nhi, Phản Khiếp, Diệp Hắc Mê Thất, A Lý Quỹ Thuận, Đường Cổ Đái và nhiều tướng khác đều làm tham chi chính sự. Hầu hết các tướng chủ chốt đều là những cái tên đã quen thuộc với chiến trường Đại Việt. Triều Nguyên cho tiến hành một đợt tuyển quân mới, để thay thế đội quân đang ốm bệnh vừa mới bại trận trở về từ Đại Việt. Tuy không có con số chính xác cụ thể nhưng theo các tài liệu ghi lại, thì cuộc Nam tiến lần thứ 3 của quân Mông Nguyên có quân số khoảng 30 vạn, trong đó gồm 1.000 quân Nam Tống, 7 vạn quân Mông Cổ và Hán quân, 6.000 quân Vân Nam, 15.000 người Lê từ đảo Hải Nam, cùng với một số lực lượng cướp biển mà chúng chiêu mộ được. Riêng các vùng phía Nam nằm gần Đại Việt là Hồ Quảng, Chiết Giang, Giang Tây, được lệnh gấp rút đóng mới gần 300 chiến thuyền. Quân Nguyên hẹn nhau sẽ tập kết tại Ung Châu, Liêm Châu, vào khoảng tháng 8 năm 1286 để tiến sang Đại Việt. Ở Vân Nam, Vương tử A Thai cùng Nạp Tốc Lạt Đinh cũng được lệnh điều binh để chuẩn bị phối hợp với Thoát Hoan. Rút kinh nghiệm từ lần thất bại trước, lần này quân Nguyên rất chú trọng đến việc sử dụng lực lượng hải quân làm lực lượng chính. Việc sử dụng ngựa là một chiến thuật có vấn đề ở các khu vực phía Nam như Đại Việt. Ngoài địa hình phức tạp thì vấn đề thức ăn và khí hậu là một vấn đề lớn. Chính vì điều đó nên lần này, quân Nguyên đã tổ chức hẳn một hạm đội thuyền khoảng 70 chiếc chỉ để chuyên chở lương thực và cỏ khô cho ngựa. Hạm đội này được giao cho Trương Văn Hổ chỉ huy, với kế hoạch sẽ tiến vào Đại Việt theo ngõ Bạch Đằng, sau khi đội thủy quân của Ô Mã Nhi đã đi trước mở đường. Vào cuối đông năm 1285, Trần Ích Tắc cùng đám hàng thần được hộ tống đến Đại Đô. Trong sự chào đón nồng nhiệt của triều đình nhà Nguyên, Hốt Tất Liệt cũng nhân đó bổ nhiệm Trần Ích Tắc làm An Nam Quốc Vương. Và để danh chính ngôn thuận cùng tăng thêm tính chất quan trọng cho cuộc chiến, tháng 2 năm 1286, nhà Nguyên cử sứ giả đến Đại Việt, với một bức thư gửi vua Trần Nhân Tông viết cùng một lời đe dọa như những lần trước. Trong thư, Hốt Tất Liệt đã kể lại tất cả các hành vi sai trái của vua Trần. Chẳng hạn như không giúp đỡ nhà Nguyên trong cuộc chinh phạt Champa, giết Trần Di Ái và không nhận đạt Lỗ Hoa Xích. Vì những điều này nên Nguyên Triều sẽ cất quân đến hỏi tội vua Trần dưới danh nghĩa hộ tống Trần Ích Tắc về nước để thay thế vua xứ An Nam. Trên thực tế, phải mất nhiều thời gian hơn để cuộc chiến có thể bắt đầu. A Lý Hải Nha chết vào ngày 18 tháng 6 năm 1286 vì bệnh. Việc này đã khiến cho kế hoạch bị đình trệ, do đội quân xâm lược mất đi một vị tướng quan trọng. Sau khi A Lý Hải Nha bệnh chết, thì Áo Lỗ Xích được chỉ định thay thế hắn phụ tá cho Thoát Hoan, và chỉ huy luôn phần binh lực của A Lý Hải Nha. Thêm vào đó là các cuộc nổi dậy chống lại Hốt Tất Liệt xảy ra liên miên, khiến cho việc tập hợp quân đội trở nên chậm chạp. Ngay trong triều đình nước Nguyên cũng có người không mong muốn việc khởi binh đánh Đại Việt. Quần thần nước Nguyên đã nhiều lần tâu xin Hốt Tất Liệt nên đàm phán với Đại Việt, tránh nạn binh đao. Tuy nhiên, những lời can gián của quần thần vẫn không thể nào dập tắt được tham vọng bành trướng và lòng hận thù của Thoát Hoan. Ngược lại, việc chuẩn bị càng rời tiến độ, thì binh lực của đạo quân xâm lược lại càng to lớn và được chuẩn bị kỹ càng hơn. Về phía Đại Việt, kể từ sau khi sứ giả nhà Nguyên rời đi để lại những lời lẽ khiêu chiến, thì việc tiếp tục một cuộc chiến mới với nhà Nguyên đã không còn nghi ngờ gì nữa. Đầu năm 1286, vua Trần ra lệnh trao trả 5 vạn tù binh quân Nguyên về nước. Triều đình Đại Việt liên tục thể hiện thái độ mềm mỏng, với mong muốn nối lại mối quan hệ thân thiện với nhà Nguyên. Tuy nhiên, sự nhún nhường thân thiện của triều đình Đại Việt cũng không đủ dập tắt được họa chiến tranh do tham vọng và lòng hận thù của quân Nguyên quá lớn. Sứ Nguyên về rồi, tin tức do thám liên tục báo về rằng Nguyên Triều đang ráo riết sửa soạn quân đội ở các vùng phía Nam, đứng trước những nguy cơ chiến tranh tới gần. Tất nhiên Đại Việt không thể ngồi yên hay đứng nhìn. Biết rằng giặc sẽ tiến sang trong nay mai, vua cho Triệu Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đến hỏi tình hình. Với những kinh nghiệm tác chiến thu được sau khi đánh bại quân Nguyên lần thứ 2, Hưng Đạo Vương đã tự tin tâu với vua rằng thế giặc năm nay dễ phá. Đầu đông năm 1286, Hưng Đạo Vương tổ chức duyệt binh quy mô lớn nhằm kiểm tra lại chất lượng quân đội. Nắm được rằng quân Nguyên tăng cường thủy binh rất mạnh, lần này Đại Việt cũng tăng cường chú trọng phòng thủ mặt biển. Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư được giao trọng trách tổng chỉ huy phòng thủ ven biển Đông Bắc, đóng thủy binh mạnh tại hải cảng Vân Đồn. Nhân Đức Hầu Trần Toàn cùng phối hợp với Trần Khánh Dư sắp đặt binh thuyền đón đánh thủy quân địch. Cũng như những lần trước, các căn cứ phòng thủ trên núi đều được bố trí lực lượng sẵn sàng nghênh chiến. Tổng số quân nhà Trần cho cuộc chiến lần này được ước tính khoảng chừng 32 vạn, trong số này bao gồm cả quân chủ lực lẫn dân quân địa phương và dân binh.
Sang năm 1287, tình hình chuẩn bị chiến tranh của cả hai bên càng khẩn trương hơn, lúc này quân Nguyên đã hoàn toàn lộ rõ ý đồ xâm lược, các cụm tiền tiêu đã đi vào những bước cuối cùng quá trình tập kết. Cuối năm 1287, quân Nguyên dưới quyền của Thoát Hoan tiến quân đến sát Châu Tư Minh, gần biên giới Đại Việt. Thủy quân địch cũng đã tập kết tại cảng Khâm Châu, sẵn sàng Việt biển, một cuộc chiến mới lại sắp bắt đầu. Ngày 18 tháng 12 năm 1287, Thoát Hoan đến Châu Tư Minh chấn chỉnh đội ngũ, chia 2.500 quân dưới quyền Vạn Hộ Hạ chỉ ở lại canh giữ xe cộ quân nhu. Ngày 29 tháng 12 năm 1287, quân Nguyên đồng loạt vượt biên giới, tiến đến Lộc Châu. Tại Lộc Châu, Thoát Hoan chia quân làm hai khối như lần trước. Bột Đa Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi dẫn một vạn quân theo phía tây xuống Ải Chi Lăng. A Bát Xích đem một vạn quân tiên phong đi đường phía đông tiến xuống Vạn Kiếp, còn Thoát Hoan đem đại quân đi sau cánh quân phía đông của A Bát Xích. Rút kinh nghiệm từ cuộc chiến lần trước, lần này nhà Trần không quá chú trọng vào các điểm phòng thủ trên núi nữa, hầu hết các cửa ải tại đây đều chỉ bố trí một lực lượng phòng ngự nhỏ, cốt là để tận dụng cơ hội đánh tiêu hao địch rồi rút lui, lẩn tránh vào rừng núi chờ cơ hội quấy rối hậu tuyến của giặc. Chính vì vậy mà cả hai cánh quân Nguyên tại đây đều tiến vào Trung Châu Đại Việt khá thuận lợi. Bột La Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi kéo quân đến Lộ Bắc Giang thì mới gặp phải sự kháng cự mạnh của quân Trần. Cấm quân tinh nhuệ của triều đình Đại Việt do Hưng Đức Hầu Trần Quán chỉ huy đã bày trận sẵn ở đây, thủy bộ cùng nhau phối hợp chặn giặc. Quân Nguyên tiến đánh không được, bị chết rất nhiều do chúng phải tên độc. Bột La Hợp Đáp Nhĩ cùng Trịnh Bằng Phi phải hạ lệnh lui quân về để chờ phối hợp với cánh quân phía đông của Thoát Hoan. Về phía đại quân phía đông của Thoát Hoan cũng thuận lợi tiến quân khá nhanh, cánh quân này tiến một mạch đến gần Vạn Kiếp chỉ trong vòng chưa đầy 4 ngày. Tại đây, quân Nguyên bắt gặp trận tuyến với lực lượng đông đảo quân Đại Việt do Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn chỉ huy. Tại Vạn Kiếp, lần này Hưng Đạo Vương không quá chú trọng vào việc phòng thủ như lần trước, thay vào đó là thế trận linh hoạt, dễ bề tiến thoái với binh thuyền luôn sẵn sàng chở quân rút lui bất cứ lúc nào. Tuy vậy, Hưng Đạo Vương vẫn cho quân bày trận rất đông đảo, mục đích là buộc Thoát Hoan phải dừng bước hội quân. Thoát Hoan đã có những kinh nghiệm xương máu từ lần thất bại trước, nên lần này hắn không coi việc chiếm kinh thành Thăng Long làm nhiệm vụ trọng tâm nữa. Lần này Vạn Kiếp mới là địa bàn chiến lược được Thoát Hoan chú trọng đến. Thoát Hoan muốn tung quân đánh lớn, sai điều cánh quân của Trịnh Bằng Phi và Bột La Hợp Đáp Nhĩ đến hội, đồng thời chờ đợi thủy quân của Ô Mã Nhi kéo đến để cùng phối hợp. Về cánh thủy quân Nguyên Mông, sau khi xuất phát từ cảng Khâm Châu vào ngày 17 tháng 12, thì chia làm những hạm đội riêng biệt tiến vào địa phận Đại Việt. Ngày 20 tháng 12, hạm đội chủ lực gồm 18.000 quân, do Ô Mã Nhi chỉ huy tiến vào vùng biển Vạn Ninh Móng Cái. Quân Đại Việt do Nhân Đức Hầu Trần Toàn chỉ huy đã đặt phục binh đợi sẵn. Thuyền quân Nguyên đến cửa Ngọc Sơn thì gặp thủy quân Trần chặn đánh. Do lực lượng quá chênh lệch, quân Trần không thể cản nổi bước tiến của giặc, phần lớn thủy quân Nguyên vượt qua được chốt phòng thủ đầu tiên trên biển của quân Đại Việt. Qua được Ngọc Sơn, quân Nguyên tiếp tục gặp phải đạo thủy quân lớn của Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư tại vùng biển Vân Đồn. Nhân Huệ Vương đem binh thuyền giao chiến với Ô Mã Nhi, hai bên kịch chiến dữ dội, quân Nguyên lại tiếp tục chiếm thế thượng phong, quân Trần chết nhiều, Trần Khánh Dư phải hạ lệnh thu quân rút lui. Thừa thắng, Ô Mã Nhi đem thủy quân nhanh chóng vào cửa sông Bạch Đằng, tiến về Vạn Kiếp hội quân với Thoát Hoan theo như kế hoạch đã định. Đầu tháng 1 năm 1288, Thoát Hoan tự mình cầm đại quân đánh vào Vạn Kiếp, trong lúc đó Ô Mã Nhi cũng đang theo dòng sông Bạch Đằng tiến về hội quân, thủy bộ quân Nguyên gần 30 vạn hai mặt giáp công, khí thế ngất trời. Hưng Đạo Vương vốn chỉ đem quân bày trận khiêu khích địch, buộc chúng phải tiến hành hội quân quy mô lớn, giảm tiến độ hành quân, do đó mà thế trận tại Vạn Kiếp diễn ra khá chóng vánh, quân Đại Việt nhanh chóng rút lui, thương vong cả hai phía không đáng kể. Dễ dàng chiếm được Vạn Kiếp, Thoát Hoan quyết định cho lập đại bản doanh tại đây, hắn sai người dẫn quân đánh tỏa ra những vùng xung quanh Vạn Kiếp, đồng thời bố trí thủy quân dày đặc trên các ngã sông. Quân Nguyên dựa vào thế núi phả lại Chí Linh, mà xây dựng thành gỗ kho lương doanh trại rất kỳ công. Sau khi rút lui khỏi Vạn Kiếp, Hưng Đạo Vương tiếp tục cho quân bày trận tuyến mới trên sông Đuống, che chắn Thăng Long từ phía bắc. Ở Thăng Long, vua Trần cũng phái tướng Nguyễn Thức đem quân Thánh Dực đến để tăng viện cho quân của Hưng Đạo Vương. Về phía mặt trận phía bắc, quân Nguyên từ phía này tiến quân sang Đại Việt khá sớm, tháng 12 năm 1287, Vương tử A Thai đem quân tiến vào Đại Việt theo ngã Quy Hóa. Dù bị quấy phá liên tục từ khi mới bước chân qua biên giới, nhưng quân Nguyên vẫn tiến quân rất nhanh và còn rất đông đảo. Ngày 11 tháng 12 năm 1287, quân Nguyên tiến đến Bạch Hạc thì đụng độ với Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật ở cửa ải Mộc Một. Quân số hai bên gần tương đương nhau nhưng quân Nguyên tinh nhuệ hơn. Quân Đại Việt thất thế, Chiêu Văn Vương phải lui quân về Phú Lương. Các tướng Đại Việt là Lê Thạch, Hà Anh cầm quân chặn hậu, kéo dài được thêm một thời gian rồi bị giặc bắt giết. Quân Nguyên tiếp tục tiến sâu vào Đại Việt.
Ngày 19 tháng 12, tướng tiên phong là Ái Lỗ dẫn quân đánh vào cửa quan Phú Lương, Chiêu Văn Vương cùng quân dân trước sau giao chiến với quân Nguyên 18 trận lớn nhỏ, hai bên ghìm nhau, quân Nguyên không qua được ải. Ái Lỗ đành phải đóng quân chờ cánh quân từ phía thoát hoan. Ngày 21 tháng 1 năm 1288, thủy bộ quân Nguyên cùng nhau phối hợp, đánh vào các vị trí tiền tiêu bảo vệ Thăng Long của quân Trần trên sông Đuống. Hưng Đạo Vương cho quân vừa đánh vừa rút lui về kinh thành, quân địch thừa thế đánh phá những cứ điểm tiền tiêu, từng bước tiến về Thăng Long. Thoát hoan kéo quân tới Gia Lâm, dừng quân đóng trại, chỉnh đốn lực lượng chuẩn bị vượt sông công phá thành Thăng Long. Sau khi rút về Thăng Long, Hưng Đạo Vương bố trí người bí mật rước vua Trần lui xuống hạ lưu sông Hồng, rồi theo cửa biển giao thủy vòng lên Tháp Sơn. Thế nhưng khi đang trên đường rút lui, thì không may cánh quân này bị cánh quân Nguyên của Ô Mã Nhi phát hiện. Do bị truy đuổi quá gấp, hai vua Trần đành phải xuống thuyền vào Thanh Hóa. Một cánh quân do Hưng Đạo Vương chỉ huy đi ngược lên phía bắc nhằm đánh lạc hướng địch. Ô Mã Nhi mang vài chục thuyền và ít lương đuổi gấp theo, nhưng nghe được tin có quân Trần chờ sẵn ở Thanh Hóa, liệu thế không thể đánh nổi đành quay trở lại. Khi qua Thái Bình, biết ở đây có Thiên Lăng là lăng tổ nhà Trần, Ô Mã Nhi bực tức sai quân đập phá hết. Về phía kinh thành Thăng Long, dường như khi cuộc rượt đuổi giữa Ô Mã Nhi và hai vua Trần vừa bắt đầu, thì vào ngày mùng 2 tháng 2 năm 1288, Thoát Hoan từ Gia Lâm cũng cho quân vượt sông công phá thành, hầu hết đại quân đều đã rút lui, do vậy mà Thoát Hoan đã nhanh chóng chiếm được thành. Các cánh quân phòng thủ quanh Thăng Long cũng lần lượt rút lui. Cánh quân Nguyên từ hướng Tây Bắc dưới trướng A Thay nhiều ngày bị cầm chân ở ải Phú Lương, nay mới có thể thuận lợi kéo xuống Thăng Long hội quân cùng Thoát Hoan. Bấy giờ tại Châu Tư Minh vẫn còn một đạo quân Nguyên có nhiệm vụ hộ tống đám Việt gian mù nhìn do Nguyên Triều dựng lên. Ngày mùng 1 tháng 2 năm 1288, quân địch tiến đến ải Nội Bàng thì bị quân Trần trước sau chặn đánh. Quân Nguyên cùng đám Việt gian lọt vào vòng vây, bày trận tựa lưng vào sông chống cự lại, hy vọng quân Nguyên từ vạn kiếp tới ứng cứu. Quân Trần quyết tâm cao độ, tiến đánh không ngừng nghỉ suốt ngày đêm. Đến hừng sáng hôm sau thì trận thế quân Nguyên tan vỡ, mạnh ai người nấy bỏ chạy. Quân Đại Việt thả sức truy kích, 5.000 quân địch bị giết gần hết. Đám Việt gian cùng mấy chục kỵ binh còn lại chạy bán sống bán chết, may mắn thoát được về Châu Tư Minh, vừa đúng ngày mùng 1 Tết năm Mậu Tý, tức ngày mùng 3 tháng 2 năm 1288. Lại nói về nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư. Sau khi để thua trận không hoàn thành nhiệm vụ trọng yếu tại Vân Đồn, thì bị Thượng Hoàng sai Trung sứ đến hỏi tội. Trần Khánh Dư biết lỗi xin Trung sứ khất cho vài ngày để lấy công chuộc tội. Ông cho tập hợp hết số quân và thuyền bè còn lại, đặt mai phục ở Vân Đồn chờ đợi giặc. Một ngày đẹp trời đầu tháng 2 năm 1288, Yên Chí đã có quân của Ô Mã Nhi đi trước dọn đường. Trương Văn Hổ cho đoàn thuyền mang theo lương thực và khí giới chậm chạp tiến vào vịnh Hạ Long. Khi quân giặc vừa tới Vân Đồn, thì bị quân Trần từ các vị trí mai phục bất ngờ xông ra tấn công dồn dập. Quân Nguyên trở tay không kịp, thuyền lương bị đánh chìm, quân lính chết đuối rất nhiều. Trương Văn Hổ cùng quân lính ra sức chống đỡ và cố thúc đoàn thuyền tiến vào đất liền. Đến biển Lục Thủy, thuyền binh Đại Việt lại đổ ra càng đông. Văn Hổ liệu không thể địch nổi, mà thuyền lại nặng không thể đi được, bèn hạ lệnh cho quân ném lương thực xuống biển để tìm đường đào thoát. Trương Văn Hổ may mắn chạy về được vùng biển Quỳnh Châu thuộc đảo Hải Nam trên một chiến thuyền nhỏ. Phần lớn số quân Nguyên trong đoàn thuyền chở lương bị tiêu diệt, toàn bộ số lương thảo và cỏ khô giặc mang theo đều bị nhấn chìm. Quân Đại Việt thắng trận giòn giã. Tin tức thắng trận được báo về triều đình, những lỗi lầm của Trần Khánh Dư từ trước được Thượng Hoàng tha tội, không nhắc đến nữa. Vua Trần cho thả một số tù binh bắt được vào trại giặc, cố tình báo tin cho Thoát Hoan. Thoát Hoan không tin, cho rằng đây là kế sách của nhà Trần. Y sai Ô Mã Nhi dùng thuyền ngược ra Bắc đi đón thuyền lương của Trương Văn Hổ. Ngày mùng 10 tháng 2 năm 1288, đoàn thuyền của Ô Mã Nhi đi đến cửa biển Đại Bàng, thì gặp thủy quân của Đại Việt do Hưng Đạo Vương chỉ huy đón đánh. Quân Đại Việt với thế chủ động, tiêu diệt được rất nhiều quân địch, cướp được hơn 300 chiến thuyền về tay. Tuy nhiên quân địch cũng hung hãn không kém, chống trả rất quyết liệt, quân Trần cũng bị thiệt hại nặng trong trận này. Giao chiến hồi lâu, nhận thấy sức chiến đấu của địch còn mạnh nên quân Trần quyết định giãn ra, tránh những thương vong chưa thực sự cần thiết. Đoàn thuyền tiếp tục thẳng tiến đến cửa biển An Bang, thuộc Quảng Ninh ngày nay, đóng tại đó chờ đón đoàn thuyền lương mà chúng vẫn nghĩ là còn tồn tại. Về phía Thoát Hoan, sau khi chiếm được Thăng Long thì bị quân dân Đại Việt ngày đêm quấy rối liên tục, lương thực mang theo thì bắt đầu cạn dần mà thuyền lương thì chở mãi chẳng thấy tin tức. Trong lúc đang hoang mang chưa biết đoàn thuyền lương như thế nào, Thoát Hoan quyết định dẫn quân quay trở lại căn cứ Vạn Kiếp, nơi mà hắn đã cất công xây dựng kiên cố trước đó. Dọc đường trở về, y cho quân thả sức cướp bóc lương thực. Lại nói về Ô Mã Nhi, chờ đợi ở An Bang ngót gần một tháng trời ròng rã. Đến đầu tháng 3 năm 1288, hắn đành phải cho đoàn thuyền theo cửa Bạch Đằng quay về căn cứ Vạn Kiếp. Do không đón được thuyền lương nên dọc đường trở về, hắn cũng cho quân thỏa sức cướp bóc tàn phá. Với rất nhiều cố gắng, hắn đã cướp được khoảng 600 tấn gạo đem về doanh trại.
Bấy giờ Hưng Đạo Vương đóng đại doanh ở Tháp Sơn, với lực lượng thủy quân đông đảo hoạt động khắp vùng Hải Đông, gần như làm chủ mặt biển. Thấy thế lực đã mạnh, vua Trần cùng Thượng Hoàng cũng đem quân từ Thánh Hóa ra Bắc đóng ở Trúc Động, củng cố thêm lực lượng cho Hưng Đạo Vương. Biết tin vua Trần đóng ở Trúc Động, Thoát Hoan sai Abbas Xích đem quân đến đánh để quyết giành lại thế chủ động. Quân Nguyên kéo đến gần Trúc Động như lạc vào mê cung với tràn trịt các sông ngòi. Quân Đại Việt dựa vào địa hình sông nước mà chống trả mãnh liệt. Abbas Xích đánh không được, phải cho quân rút lui. Quân Nguyên bấy giờ đóng quân ở Vạn Kiếp với số lương thực cướp phá được, tạm thời vẫn chưa bị cạn lương, nhưng cũng bắt đầu chịu cảnh đói khát cơ cực. Cho đến cuối tháng 3 năm 1288, tức gần 4 tháng tính từ khi Thoát Hoan dẫn quân vào lãnh thổ Đại Việt, thủy bộ quân Nguyên đã dần co cụm lại ở Vạn Kiếp và phụ cận, vùng chiếm đóng liên tục bị thu hẹp do sức tấn công của quân Đại Việt, bệnh dịch cũng đã bắt đầu bùng phát trong doanh trại, do thời tiết bắt đầu chuyển từ xuân sang hè. Để không mang tiếng bại trận, các tướng bắt đầu khuyên Thoát Hoan nên rút quân về khi tình hình đang còn trong tầm kiểm soát, tránh rơi vào thế bí như lần trước. Thoát Hoan cũng nhận thấy tình hình bắt đầu bất lợi, đồng ý cho rút quân về nước. Vậy là sau những cố gắng để thôn tính Đại Việt, quân Nguyên một lần nữa đành phải chấp nhận thất bại. Tuy nhiên, tham vọng chinh phục Đại Việt vẫn còn đó, và hơn ai hết, quân dân Đại Việt biết rõ điều này. Nếu để quân Nguyên bảo toàn lực lượng mà rút lui, chúng sẽ lại tiếp tục tìm cách quay trở lại. Bởi vậy, Hưng Đạo Vương cùng toàn quân đã lên kế hoạch, quyết đánh cho chúng một đòn đau để chúng không còn đủ ý chí và tiềm lực xâm lược Đại Việt một lần nữa. Cuộc kháng chiến chuyển sang giai đoạn cuối, truy kích tiêu diệt quân xâm lược. Ngày 30 tháng 3 năm 1288, Ô Mã Nhi cùng Phàn Thiếp đem thủy quân đi về trước. Trên bộ, Trịnh Bằng Phi cùng Đạt Chuột cũng được lệnh đi theo để hộ tống. Thế nhưng dọc đường đi, đội kỵ binh này liên tục bị quân Đại Việt đánh phá, đến chợ Đông Triều thì gặp sông chắn ngang, cầu đã bị quân Đại Việt phá nên không thể tiến quân được. Trịnh Bằng Phi buộc phải quay về Vạn Kiếp, tranh thủ hội quân cùng rút lui với khối quân của Thoát Hoan. Như vậy đến đây, đội thủy quân của Ô Mã Nhi đã hoàn toàn bị khối bộ binh bỏ mặc. Chúng tiếp tục xuôi theo dòng sông tiến về phía đông, với ý định theo ngã sông Bạch Đằng tiến ra biển. Do biết được đường rút lui của địch, vua Trần Nhân Tông cho tổ chức những hạm đội thủy quân nhỏ, liên tục đánh phá quân Nguyên suốt dọc đường từ Vạn Kiếp đến Bạch Đằng. Trong khi vua Trần đang cho quân liên tục quấy phá giặc, thì ở vùng cửa sông Bạch Đằng, Hưng Đạo Vương cũng đang chuẩn bị một lực lượng lớn sẵn sàng đón đánh giặc. Tại một số nơi lòng sông rộng trên sông Bạch Đằng, thủy triều lên xuống chênh lệch mạnh, quân Trần cho đóng cọc nhọn rồi phủ cỏ lên trên. Ngày 8 tháng 4 năm 1288, Ô Mã Nhi đem thuyền đến ngã ba giao giữa sông Đá Bạch với sông Giá, lợi dụng lúc thủy triều rút nhanh, quân Nguyên định theo dòng sông Giá rồi nhanh chóng kéo ra biển. Lưu Khuê dẫn tiên phong một đạo quân đi trước đánh thăm dò. Tuy nhiên, quân Đại Việt đã bố trí một lực lượng lớn thủy quân tại đây, quyết tâm đánh lui giặc, bắt chúng phải theo đúng lộ trình mà quân Trần đã vạch ra từ trước. Ô Mã Nhi thấy quân Trần ở sông Giá đông và mạnh, nên không dám đi vào nữa. Quân Nguyên tiếp tục thẳng đường sông Đá Bạch mà đi. Rạng sáng ngày 9 tháng 4 năm 1288, thuyền quân Nguyên tiến gần đến núi Tràng Kênh, đương lúc thủy triều lên cao, Hưng Đạo Vương sai quân ra đánh nhử, cầm chân địch. Giao chiến một hồi lâu, quân Đại Việt chủ động rút lui, Ô Mã Nhi thấy quân Trần rút lui, thừa thế thúc toàn quân đuổi theo. Lúc này thì thủy triều đang trên đà xuống mạnh, thuyền quân Nguyên đang lúc mải truy đuổi thì thình lình vướng vào bãi cọc, nối nhau vỡ đắm. Đó cũng chính là lúc quân Đại Việt phát lệnh tổng phản công. Tướng quân Nguyễn Khoái thống lĩnh quân Thánh Dực, là đội cấm quân tinh nhuệ bậc nhất của Đại Việt, từ hướng hạ lưu đánh thẳng chính diện vào hạm đội thuyền của quân Nguyên. Từ các nhánh sông nhỏ, quân Trần vốn đã mai phục sẵn từ trước, bất ngờ đồng loạt đổ ra đánh phá tạt sườn đội hình giặc. Thủy quân Trần từ sông Uông phối hợp với bộ binh ở núi Tràng Kênh, kéo ra khóa đuôi hạm đội quân Nguyên, từ hai bên bờ sông, cung tên hỏa tiễn quân Trần tưới thẳng vào đầu kẻ địch, chẳng mấy chốc sông Bạch Đằng đã thành một biển lửa. Phàn Tiếp cho quân đổ bộ lên chiếm lấy núi Tràng Kênh, toan lấy chỗ cao cho quân dựa vào đó mà dàn trận, thế nhưng khi quân của Phàn Tiếp vừa lên bờ đã bị phục binh của quân Trần vây đánh. Thủy triều xuống nhanh làm hiện ra những bãi cọc nhọn, đâm thủng rất nhiều thuyền chiến Nguyên Mông. Quân giặc chết đuối rất nhiều, cả đoàn thuyền bị ùn tắc, giặc bị hãm giữa trận, tiến thoái đều không được. Các thuyền quân Nguyên lo sợ bị vướng cọc nên di chuyển rất hạn chế, tụ lại một chỗ, làm mồi cho cung tên Đại Việt. Vòng vây càng lúc càng siết chặt. Hai bên kịch chiến suốt mấy canh giờ, quân Nguyên càng lúc càng thất thế, lớp này đến lớp khác gục ngã nhưng vẫn chưa chịu buông xuôi. Đương lúc trận chiến bước vào giai đoạn cao trào, Hưng Đạo Vương cùng hai vua Trần dẫn đoàn thuyền hùng mạnh nhất tung vào trận. Các quân thấy đội thuyền của nhà vua kéo tới, tinh thần càng phấn chấn, ra sức chiến đấu rất dũng mãnh. Ở chiều ngược lại, quân Nguyên càng lúc càng hoảng loạn, trận thế tan vỡ, quân Đại Việt thả sức tàn sát, máu nhuộm đỏ cả một khúc sông lớn. Tướng giặc là Trương Ngọc chết trong đám loạn quân. Phàn Tiếp té xuống sông, quân Trần dùng câu liêm móc lên bắt sống được. Các tướng Ô Mã Nhi, Tích Lệ Cơ Ngọc đều bị bắt sống.
Kết thúc trận chiến Bạch Đằng, toàn bộ thủy quân Nguyên Mông gồm khoảng 6 vạn binh lính bị giết hoặc bị bắt sống hết. Quân Đại Việt bắt được 400 thuyền, đánh chìm khoảng 200 chiếc. Bên phía Đại Việt cũng bị tổn thất khoảng 5.000 quân binh và một số thuyền chiến. Trận Bạch Đằng được xem là trận chiến có quy mô hủy diệt vào loại cực cao trong sử sách, chỉ trong chưa đầy một ngày mà hàng vạn quân giặc đã bỏ xác trên chiến trường. Đội thủy quân tinh nhuệ nhất của đế chế Nguyên Mông, đội chiến thuyền mà nước Nguyên đã huy động rất nhiều tiềm lực mới có được, trong phút chốc đã tan tành theo bọt sóng Bạch Đằng Giang. Trong lúc phần lớn quân Đại Việt đang tập trung tiêu diệt đạo thủy quân, thì ở phía mặt trận trên bộ, hàng vạn quân Trần cũng đã bố trí thế trận truy kích khối quân kỵ bộ của Thoát Hoan trên đường rút lui. Ngày 8 tháng 4 năm 1288, Thoát Hoan đem quân rút lui theo đường núi về nước. Quân Nguyên chia quân rút theo hai đường, đường phía đông có A Bát Xích đem quân tiên phong đi trước, Thoát Hoan dẫn quân đi theo sau. Tích Đô Nhi dẫn quân theo đường phía tây, qua Ải Chi Lăng hướng về Lạng Sơn. Tích Đô Nhi đem quân rút lui được một thời gian ngắn, thì bị quân Đại Việt chặn đánh liên tục, bị thương vong đáng kể lực lượng. Nhận thấy không tiến lên được nữa, Tích Đô Nhi đành chuyển hướng cho quân theo hướng đông đến họp quân với Thoát Hoan. Ngày 11 tháng 4, đội quân Nguyên tiến tới cửa Nội Bàng thì lọt vào trận địa phục kích của quân Đại Việt. Quân Nguyên cố sức chống cự, Đáp Lạt Xích cùng Lưu Thế Anh phải liều chết mở đường máu cho đại quân thoát khỏi Nội Bàng. Qua khỏi Nội Bàng, Thoát Hoan gặp lại cánh quân của Tích Đô Nhi từ phía tây, hai cánh quân họp thành một khối để cùng rút lui. Chưa kịp hoàn hồn sau trận chiến tại Nội Bàng, Thoát Hoan lại nghe gián điệp báo về rằng phía trước có 30 vạn quân Đại Việt trải dọc suốt trăm dặm mai phục. Thực ra, tin báo cho Thoát Hoan chỉ là báo cáo sai lệch của gián điệp, phần lớn quân chủ lực Đại Việt đều đã dồn về ven biển, toàn tuyến biên giới chỉ có khoảng vài vạn quân Trần mà thôi. Thoát Hoan trúng kế phản gián, lệnh cho toàn quân theo đường nhỏ để rút quân. Tuy nhiên qua đường này, quân Nguyên vẫn bị quân Đại Việt tập kích suốt dọc đường. Tướng tiên phong là A Bát Xích bị trúng 3 mũi tên độc, chết trên đường rút lui. Các tướng sĩ thân tín cố hết sức mở đường máu, lấy thân che chắn cho chủ tướng thoát khỏi tử địa. Chiến dịch xâm lược Đại Việt lần thứ 3 chính thức khép lại. Năm 1288 được xem là một năm thất bại thảm hại của nhà Nguyên. Sau chiến dịch, Thoát Hoan cũng bị hốt tất liệt trục xuất khỏi triều đình mãi mãi. Ô Mã Nhi được vua Trần sai người chèo thuyền đưa về nước, không may dọc đường thuyền bị thủng, rơi xuống nước chết đuối. Dù là một nước thắng trận, nhưng Đại Việt cũng phải gánh chịu không ít những tổn thất nặng nề. Với mong muốn hai nước hòa hảo, dập tắt lửa chiến tranh, vì thế nên một thời gian sau, Đại Việt lại tiếp tục gửi cống vật, với mong muốn nối lại bang giao, tránh nạn binh đao cho cả hai nước.